quay qua mặt con. Từ từ đó. Đây nè. Xin chào các bạn, lại là mình Trạng Nhân TV đây. Thì mình đang có mặt ở sân ga Biên Hòa. Mình đang đợi một chuyến tàu về để mà gửi bưởi cho bạn ba mình. Đây là Long. Tàu đang về người, cho nên là mọi người có thể nghe tí tụi nó chạy về nhé. Qua bên này coi đây. Đó, mọi người có thấy ánh đèn không? Tàu đang về rồi đấy. Chúng ta đứng vào cái Con kêu các bạn bảo nhớ hãy đăng ký kênh của con đi. Nhớ hãy đăng ký kênh của mình nhé và like để mà mình có nhiều động lực để mình làm những video mới. Tàu đang về kìa mọi người. Wow, đầu tàu này khá là bự. Không biết là đầu tàu màu gì đây. Đó là đầu tàu màu tím mọi người ạ. Đầu tàu chính là cái đầu tàu mà mình thích nhất. Wow, cái đầu máy này khá là bự, rất bự. Cái này là nó dài bằng 10 cái xe container còn lại đó mọi người. Cái này là tàu đường sắt qua bạn coi coi tàu số 8. Là tàu Đi xa con. Sao số 8 ở đâu? Đúng rồi, kéo cái xe này đi. Ok. Ok, nhanh kéo đi.